Hello anh em, đây là chiếc laptop HP 15 CS 2034 TU anh em. Đó, nó đang bị pin nè anh em. Đó, pin của nó này. Đây, cái tình trạng của nó đây. Cái pin của nó hiện tại nó chỉ có là 9W, 10W thôi anh em. Đó, nó còn lại nên cái pin nó sử dụng rất là ít. Đó, nên hôm nay là theo yêu cầu của khách là thay cái viên pin này. Đó, thì cũng nhân dịp mình thay này mình sẽ làm một cái video luôn, mình quay lại một cái video để sau này anh em có cần thay cái viên pin như này. Thì cũng có thể là mở một cái video để tham khảo anh em. Đó, đầu tiên để mở cái máy ra này, anh em lật cái sau đây này và mở tháo cái ron này anh em, tháo cái ron ra này. Đó, để mở những ốc xung quanh đó đó. Đó, đây nó có những ốc phía trên nữa anh em. Đó, dùng cái bái anh em bái sơ cái viền của cái mặt D ra thôi anh em. Đó, mặt D là mặt dưới cùng đó. Đây, những cái này là mình tua cũng nhanh xíu anh em. Đó, mình dùng bái sơ thôi, nói chung là bái cái viền nhẹ nhàng thôi anh em, cho đến nhiều khi mình bái mà nó cắn quá là nói chung là nó có cái dấu. Đó, rất là đơn giản luôn. Còn đây là toàn bộ phía trong này. Đó, cái dòng đây nó có sử dụng cái RAM của nó là RAM DDR4 anh em. Đó, nó có 2 khe, nếu mà anh em còn có một khe thì dư một khe thì anh em có thể nâng cấp thêm hoặc là có thể là thay thêm tên RAM khác. Đó, nó sử dụng DDR4 2 khe. Còn ổ cứng nó cũng sử dụng là 2 ổ anh em, một ổ là M2 và một ổ là 2.5. Đó, đây viên pin cũ của nó này. Đó, viên pin cũ của nó cũng phòng sơ thôi anh em, có nhiều cái máy là nó đội nó phòng lớn luôn anh em, phòng rất là nguy hiểm. Cái pin này là nói chung là cũng dễ bị phòng. Đó, còn đây là viên pin mới này. Đó, dòng pin đây thì nó tầm khoảng là 41W thôi. Đó, nó tầm khoảng 41W đó anh em. Đó, đây. Đó, pin này, RAM này, ổ cứng này mình cũng có để ở dưới cái phần mô tả cái này bên góc đó, nếu mà anh em quan tâm thì có thể click vô để tham khảo. Đó, cũng như là anh em muốn cần vệ sinh hoặc là hư cái quạt tản nhiệt rồi đó, hoặc CPU á anh em, là anh em cũng có thể là tự mua về mà thay luôn cũng được anh em. Đó, cực kỳ đơn giản. Và nếu mà anh em có mở ra vệ sinh á thì cũng mở cái nắp của mặt D ra rồi là nó ló cái quạt tản nhiệt cũng như là cái fan tản nhiệt rồi đó, là anh em mở ra vệ sinh bình thường. Đó, còn cái máy đây nó sạch sẽ rồi, khách không yêu cầu là vệ sinh nên là mình chỉ thay cái pin thôi. Đó, ổ cứng nếu mà mình nói thêm cái ổ cứng M2, nếu mà anh em sử dụng cái nâng cấp rồi đó thì theo như mình thì nâng cấp luôn cái ổ cũng chuẩn NVMe, cũng có chuẩn M2 luôn, nhưng mà nâng cấp theo cái chuẩn của NVMe anh em là chạy ok hơn. Đó, NVMe tốc độ nó gấp 5-6 lần so với lại cái ổ của SATA. Đó, đầu tiên thì mình chưa cần, khi mà lắp pin xong này mình chưa cần là gắn vô được anh em, để mình test thử trước đã, mình xem thử nhiều khi là nó có bị lỗi pin rồi này kia rồi không, mình biết chừng để mà mình còn mở ra để mà mình kiểm tra lại. Đó, thì mình cắm cục sạc của đây là sạc cũng có để bên góc anh em, nếu mà anh em quan tâm thì có thể thích vô để tham khảo. Đó, để test pin á thì anh em copy cái dòng này này, đó mình để ở dưới đó và vô ring gõ CMD và nhấn enter luôn và bắt cái dòng lại nó thôi. Đó, nó nằm trong My Document đó anh em. Đó, trong cái tài khoản đó, tài khoản mà mình đang sử dụng đó. Đây là toàn bộ phía trong này. Đó, cái quan trọng nhất là cái battery thì không nói rồi. Còn cái này là cái battery này, là đầu tiên là capacity, design capacity này là 41.395 mW thì cũng như là 41W anh em. Còn cái full chain capacity á là cái đó dung lượng còn lại anh em. Đó, dung lượng còn lại của nó là cũng như đó là 100%, nếu mà nó thấp hơn nó là cái phần trăm nó thấp. Đó, mình để mình xem thử cái pin nó có nhảy lên phần đó, nó 60, từ 60 nó lên 61 rồi anh em. Đó là pin ok rồi, nếu mà anh em chờ xíu thì nói chung là tầm khoảng là để 100% rồi anh em xả ra anh em rồi dùng như bình thường. Đó, còn đây sau khi xong rồi này mình sẽ gắn ốc và mình sẽ sử dụng bình thường thôi. Đó, đây mình sẽ siết những con ốc còn lại thôi. Đó, mở ra những ốc nào thì mình siết lại bình thường thôi. Đó, video mình cũng hướng dẫn ở đây một cách mà mở cái máy ra để mà mình thay pin, cũng như là anh em có cần nâng cấp RAM, thay RAM cũng như là nâng cấp hoặc là thay cổ cứng cũng đã xong của chiếc HP cũng đã xong. Thì sản phẩm thì mình để bên góc á, anh em quan tâm thì có thể cho tham khảo. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại anh em, bye.